Chúng tôi số đây bằng bộ tỏ này này nè nhóm miền này chu không chiêm chu sọc dài bằng bộ chứ lái tre cánh bằng bộ này lại tre bằng tê tọc dơ nhằm ọt như sợ đúng ngọt bạn mình lại từ tức sau đó nhóm bay bị sai máu bằng bộ bạn từ sai rực mấy bệnh máu mình tay bằng bộ từ lúc mình phải từ tức ngắn ra luôn đạp tre so good. Ngon, mùi. Đây cái tức chọn chủ ảnh, nó chọn ăn chọn ảnh. Có một làm từ tức á. Tiếp bọn thì cứ đập người ta sọc sai còn tôi tức ở đời bê cả đời đập sọc sai nên tù luôn sai mình là chu mình là chọn nhà em Lihat kemarin
មួយទឹកវាមានជាតិចត់ទៅយើងញ៉ាំទៅដូចចេកមួយបន្តិចវាចាំឆ្លក់បងប្អូនបាទអរគុណបងប្អូន